Đây là máy bay điều khiển từ xa. Ở đây có một lỗ gạt và một cái cổng sạc chân tròn. Hai tầng cánh. Và đây điều khiển gió xe. Đây là nguồn. Khi mà muốn khởi động và quạt sẽ chạy được ấy, mình sẽ gạt lên. Khi cần bên này nhé, và gạt xuống, và bắt đầu chạy này. Xe nhé, rất là mát, vừa có thể giải trí mà vừa có thể là quạt mát. Mọi người xem nhé. Giá ở trên Shopee chỉ có khoảng độ 119.000. Có một shop là có thể là 100.000 mà tùy chất lượng. Đây mình có thể biết được. Đây là mình mua Shopee. Bày thử lại nha. Cái nút bên này không phải là đây, nút bên này là điều khiển sang trái không phải, nhưng mà bản này là loại rẻ tiền. Khung này là bằng nhựa ấy. Cái loại mà bên này điều khiển được ấy thì đằng sau nó sẽ có một cái motor cánh quạt ở đây để điều chỉnh sang trái phải. Ở đây là sang trái phải. Đây là dòng rẻ tiền, có mà hơn 100 thôi. Còn nếu mà muốn cái loại mà có điều khiển sập điện sang trái phải được, có motor đấy, mà khung này nó sẽ bằng thép bằng nhôm này đấy. Giá tầm khoảng độ 280 mà chưa tính voucher giảm giá, tính giá ship nữa là 35.000, nhỏ hơn 300. Sẽ có một cái máy bay khá là ngon, máy bay tần số 3,5G, 3,5Hz. Đây mua 2,5Hz rồi, mà với tầm giá hơn 100.000 khá là rẻ. Mua cho bọn trẻ con chơi, mình vừa thích chơi mà. Từ bé giờ được chơi rồi đó.